chưa đừng lặng im. Mới này hôn đi chưa đừng lặng im. Vì thương là thương và ghét là ghét, chứ sao anh cứ im như vậy. Anh chẳng thể nói một câu anh sẽ ở đó. Yêu của em xin hãy hiểu anh nhiều thêm. Việt à, nào nóng lắm. Bên cao lên. Nóng thì nóng. Em anh mong chờ để mà vơi đi bao nhung nhớ. Lấy thêm giấy. Nhưng mà để đây cho hay gì đấy.